Hai anh em và chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Hôm nay thì mình sẽ nói về cái nhân vật ra mắt cũng không còn quá mới nữa, nhưng mà mấy hôm trước thì nó có cái update năng lực thức tỉnh thứ hai nên là mình móc ra làm video luôn ha. Video này thì mình sẽ làm hơi khác với mấy cái video trước để đổi gió. Anh em thích cái nào hơn thì cứ comment xuống bên dưới để mình biết với nha. Ok, vào vấn đề chính thôi. Sagula là một nhân vật cận chiến thuộc lớp kiên cường. Khác với những tướng được ra mắt trước đây thì em này sẽ sử dụng một thanh năng lượng mới hoàn toàn là hư vô. Lối chơi của Sagula xoay quanh việc tử trận của mọi nhân vật trên sàn đấu, kéo dài trận đấu để thay đổi trạng thái nhằm sống sót lâu hơn trên chiến trường. Về mặt ưu điểm, đầu tiên là sát thương đầu ra khá ổn và phạm vi tấn công sát thương cũng vừa phải. Thứ hai là Sagula có khả năng gián đoạn mana, giúp cho anh em có thể đánh bại được những map có quái có mana hoặc giúp ích khá nhiều trong PvP. Về phần nhược điểm, không như con boss ở màn 10, Sagula khá bị động trong việc tấn công vào mục tiêu ở hàng sau. Thứ hai, em này sẽ phải hơi ép đi team đông. Nếu quái quá mạnh hoặc là team mình quá trâu thì việc nạp mana cũng sẽ gặp khá nhiều khó khăn vì cần tận 210 hư vô để hóa hình. Mặc dù có những nhược điểm như trên nhưng vẫn có thể khắc phục được. Sagula ở thời điểm hiện tại vẫn có thể làm tốt trong việc gây sát thương và tạo ra một vài hiệu ứng khó chịu cho team địch, và cũng là một nhân vật khá mới lạ khi mà game vác dần các boss ra để làm nhân vật. Từ đó anh em sẽ không cần phải ngại trong việc xuống tay đầu tư cho em này, mặc dù đằng nào thì nó cũng sẽ mắc sớm thôi, hoặc anh em còn có cả cái kế thừa cấp nữa mà. Phần này thì mình sẽ nói sơ qua về kỹ năng và các thông tin khác. Anh em nghe không rõ có thể vào game để đọc lại ha. Đầu tiên là về đòn tấn công cơ bản. Sagula vung đao gây sát thương vật lý đơn mục tiêu với tầm đánh 1 ô đối với mọi hướng. Kỹ năng hư vô hóa, nhận 30 hư vô mỗi khi đồng đội hoặc kẻ địch từ trận. Khi đầy thanh hư vô, Sagula sẽ tiến vào trạng thái phán quyết hư vô. Ở trạng thái này, đòn đánh thứ ba của Sagula sẽ gây sát thương vật lý bằng khoảng phần trăm của lực phép chia cho 16 cộng 250. Nó sẽ là 16,66666 một đống số 6 chứ không hẳn là chia cho mỗi 16 đó ha. Lưu ý là hư vô vẫn sẽ tăng khi mà Sagula tấn công thường. Lên level 4, khi hóa hình sẽ hồi lại 100% máu tối đa. Level 8, khi hóa hình, đòn tấn công thứ ba sẽ làm giảm 30 mana của mục tiêu. Năng lực thức tỉnh: thứ nhất, nghi thức hư vô, nuốt hai đồng đội hai bên trái phải, cấp 60 hư vô và 25% hút máu vật lý trên mỗi đồng đội bị tiêu diệt. Lưu ý, chỉ em nhân vật có cấp sao cao nhất mới có thể nuốt. Năng lực thức tỉnh thứ hai là chấm dứt trong team mình. Nếu Sagula có cấp sao cao nhất sẽ ngăn tất cả nạp mana trong vòng 3 giây khi Sagula hóa hình. Lưu ý cả hai team đều không thể nạp mana ha. Giờ thì mình sẽ nói về lối chơi, trang bị và đội hình của Sagula. Sagula có lượng máu không quá cao và cũng là tướng đi hàng đầu, dẫn đến việc em này sẽ có thể tèo khi mà chưa đủ hư vô, nên anh em có thể build theo hai lối, nửa tan hoặc là tốc cao để khắc phục điều này. Đầu tiên là về bảo cụ, chắc chắn là ưu tiên trấn phàm ăn hư vô, phù hợp với cơ chế tăng tử trận. Nó cũng sẽ giúp cho em này gia tăng thêm lượng phòng thủ, giúp cho việc sống sót và trụ lâu hơn trong trận đấu. Nếu không có trấn, anh em cũng có thể cân nhắc những bảo cụ khác như là búa trừng phạt để gia tăng trực tiếp vào sát thương vật lý kèm cả hiệu ứng hồi máu. Sách chiến thuật của lão tướng, đoạn kiếm bóng đêm hay là rìu của người khổng lồ đều ok cả. Kế đến là trang sức. Đơn giản thì anh em chơi bộ 5 sắc bén nếu chơi đam, hoặc là 5 thép nếu mà anh em muốn chơi cả tang nữa. Nếu không đủ 2 bộ thì anh em vẫn có thể mix 3 sắc bén với 2 gió hoặc là 2 manji. Lưu ý bộ thép thì mình sẽ không mix để nó có thể trâu hẳn luôn, và lưu ý không nên chơi 5 manji hay là 5 rắn chắc, vì Sagula dùng skill một lần và không dùng mana, nên hai bộ này nếu mà thiếu đồ thì anh em chỉ mix 2 ấn thôi là đẹp. Ưu tiên dòng lực tấn công, tốc độ tấn công hoặc sát thương vật lý chí mạng ở dòng chủ lực. Dòng phụ xoay quanh những dòng trên kèm thêm dòng xác suất chí mạng vật lý và 2 dòng phòng thủ. Cuối cùng là về phần cổ vật và xây dựng đội hình. Ở tập kết thì chắc chắn sẽ là team trick và mặt nạ ảo ảnh rồi. Hai món còn lại anh em có thể chọn những món giúp gia tăng sát thương như là ống ngắm The Wolf, chùy sắt, đội đột kích. Về phần kẻ ăn nổi sợ và găng tay nhà sưu tầm sẽ khó build hơn một chút xíu. Để bắt được quái hàng sau, anh em cũng có thể lên cho mình cuộn thần chú dịch chuyển tức thời, cũng ok nếu anh em đã đủ đam. Chiến trường thì mình sẽ có hai lối build khác nữa, đó là team triệu hồi với full tướng triệu hồi là Mara, Rai, Ellie, Vi và Saras. Cổ vật chính sẽ là hư vô vĩnh hằng, còn lại thì tùy anh em phối thôi. Với đội hình này thì Sagula sẽ chỉ là đam phụ thôi, nên anh em có thể build tank hoặc là build đam đều được. Lối chơi thứ hai là thuần tank. Với lối này nó sẽ giống như là build tank cho trung A hoặc là rank tank, chỉ cần mang Sagula làm chính thôi, không cần phải build gì cầu kỳ. Ba món cổ vật sẽ là giáp đoàn kết, cờ lực lượng dân quân và mũ giáp hậu vệ. Tất cả các món cổ vật mà mình nhắc đến từ nãy tới giờ anh em đều lấy dòng vật lý hoặc là tốc đánh giúp mình ha. Hầu hết thì mình sẽ sử dụng năng lực thức tỉnh thứ nhất để có thể nạp hư vô nhanh chóng và gây sát thương nhiều nhất có thể. Nhưng nếu anh em mang con này để đi hỗ trợ cho team thôi thì anh em vẫn có thể lấy năng lực thức tỉnh thứ hai vẫn được. Anh em kẹp với Batray sẽ làm cho team địch khá khó chịu với lượng mana khổng lồ cần phải hồi. Cái này thì anh em mang đi cho vui thôi, chứ để leo rank try hát thì nên cân nhắc ha. Ok, vậy là mình đã đi qua hết các phần cần nói về Sagula. Hy vọng nó sẽ giúp ích cho anh em khi mà sử dụng anh hùng này. Nếu anh em có bất kỳ câu hỏi hay thắc mắc gì, anh em cứ comment xuống bên dưới giúp mình. Được thì cho mình xin thêm một like và một sub. Hẹn gặp lại anh em vào video tiếp theo. Bye.